chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Lan Rừng và Đô Thị. Đây là hai chậu hồ điệp, hai chậu lan hồ điệp mà mình mới mua ở cửa hàng về. Một cây thì đã cắt cần hoa rồi, cây này đã cắt cần hoa, và một cây thì đang có hoa. Video ngày hôm nay là mình sẽ hướng dẫn các bạn là xử lý những cây hồ điệp, những cây lan hồ điệp mà mình mới mua về, hoặc là những cây mà mình mua ở cửa hàng về mà mình chơi hoa xong thì mình xử lý như thế nào, và cách trồng lên chậu và cái cách hồi phục cho những cái cây này, những cây hồ điệp này làm sao hợp lý nhất. Thì ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ với bạn là hai cách trồng để hồi phục cái cây lan hồ điệp này khi mình mới mua về. Việc đầu tiên là mình sẽ xử lý những cái chậu lan này. Thì mình sẽ bóc những cây này ra khỏi chậu và loại bỏ những cái chất trồng cũ này đi. Rồi sau đây các bạn theo dõi mình làm nhé. Sau khi mình đã loại hết cái chất trồng cũ để cho bộ rễ sạch sẽ như này, thì việc tiếp theo là mình sẽ xử lý bộ rễ này. Thì xử lý bộ rễ này thì sẽ có hai cách xử lý. Bởi vì là khi mình lấy cây ra khỏi chậu và loại bỏ cái chất trồng cũ thì mình đã tác động vào cái cây lan, thì sẽ làm cái bộ rễ này bị tổn thương. Mình sẽ sử dụng kéo. Cách xử lý thứ nhất như sau. Thì mình sẽ kiểm tra cái bộ rễ của cây lan. Mình sẽ loại bỏ những cái rễ mà nó bị hỏng như này. Đây là những cái rễ bị hỏng thì mình sẽ loại bỏ đi, và mình sẽ giữ lại những cái rễ nó vẫn còn khỏe mạnh, nó không bị dập gãy thì mình sẽ giữ lại. Thì đây là cách thứ nhất. Còn cách thứ hai là mình sẽ loại bỏ hết rễ, loại bỏ sạch sẽ rễ của cây lan này. Thì các bạn dựa theo cái biện pháp nào thì mình làm nhé. Thì ở đây mình hướng dẫn các bạn thì mình sẽ làm cái biện pháp thứ hai, đó là mình sẽ cắt hết rễ của những cây lan này. Cây lan hồ điệp mà sau khi mình xử lý, mình cắt hết bộ rễ đi, thì công việc tiếp theo đó là mình sẽ sử dụng mình sẽ sát khuẩn cho những cây lan này, để cho là tránh cho là những cái vết mà mình cắt ở cái bộ rễ này là nó nhiễm trùng, hoặc là ở cái giá rẻ cũ mà nó có nhiễm nấm khuẩn. Đấy thì mình sẽ xử lý, mình sát thương cho những cái cây này, những cái phần rễ mình cắt này, để tránh cái trường hợp mà cây nó bị nhiễm trùng, gây đến cái trường hợp là nó sẽ thối cây. Thì để mà sát khuẩn cho cái cây lan hồ điệp mà khi mình đã cắt rễ, mình đã xử lý bộ rễ này và trồng lại, thì có rất là nhiều cách. Thì các bạn sát khuẩn có thể các bạn sử dụng cồn 70 độ, hoặc là oxy già, thì hoặc là sử dụng cái biện pháp là sử dụng cái bột giặt xử lý như cách của mình. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn là cái cách mà mình xử lý bằng bột giặt như nào nha các bạn nhé. Mình đã chuẩn bị một khay nước ở đây rồi. Thì ở nhà mình thì mình hết bột giặt rồi các bạn ạ. Thế nhưng mà hôm nay mình sẽ sử dụng là cái nước giặt này. Thì cái nước giặt nào hoặc là cái bột giặt thì các bạn đều sử dụng được hết. Thì cái liều lượng mà các bạn cho vào đây thì các bạn cho bao nhiêu cũng được. Mình cho càng nhiều thì cái độ sát khuẩn của nó càng cao. Thì với bột giặt thì các bạn cứ cho mình ít nhất là 2 gram với 1 lít nước. Rồi mình cho máy đều lên. Ngoài cái việc mà mình sử dụng bột giặt hoặc là nước giặt
thì mình có thể là mình sử dụng cả nước rửa chén để làm cái nước sát khuẩn cho cây cũng được. Thì ở đây ấy, mình sẽ cho thêm cái nước rửa chén này vào trong cái khay nước này. Thì nước rửa chén các bạn cho nhiều, càng nhiều càng tốt để tăng cái độ sát khuẩn lên. Sau khi ta đã hòa tan nước rửa chén và nước giặt thì ta sẽ ngâm. Bắt đầu ta sẽ ngâm những cây lan này vào cho nó nằm ngập hẳn trong nước. Thì với cây mà đang có hoa này thì mình sẽ cắt cần hoa đi. Thì qua đây thì có cái cây có cần hoa này thì mình đã cắt rồi. Đấy, thì mình cũng tiện đây thì mình cũng chia sẻ với các bạn luôn. Thì với cái cách mà xử lý cần hoa mà sau khi chơi hoa xong ấy, thì làm thế nào mà để cho cây lan mình nó phát triển tốt nhất. Thì như các bạn quan sát đây này, đây là mình cắt thì ở đây nó vẫn còn những cái mắt. Những mắt này chưa lên. Thì nếu như mình trồng lại ấy, thì những cái cây này ấy, những cái cần hoa này nó có khả năng là nó ra tiếp hoa cho mình, hoặc là nó sẽ đẻ cây con. Đấy, nhưng mà với cái trường hợp là cây lan đó là cây lan này là vẫn ở nguyên trong chậu và bộ rễ là mình chưa xử lý, thì mình cắt cái cần hoa này đi để cho ra hoa tiếp hoặc là ra cây con. Thì cái biện pháp đấy thì là cũng được. Thế nhưng mà với những cây lan mà mình đã cắt trụ rễ và mình trồng, mình xử lý lại ấy, thì cái biện pháp tốt nhất ấy là mình cắt hết cái cần hoa này đi. Đấy, mình cắt tận gốc này. Và mình đã cắt tận gốc. Thì với những cây này ấy, thì mình sẽ hồi phục lại để nuôi lại bộ rễ và tiếp tục là dưỡng cho cây nó phát triển tiếp. Thì khi cây có bộ rễ nó phát triển tiếp ấy, thì đến mùa tới là cây lan này nó sẽ cho mình nó sẽ cho hoa cho mình. Còn nếu như các bạn mà để lại cần hoa đó thì khi mà cây đã không có rễ rồi mà lại phải nuôi thêm cái cần hoa đó là ra cây con hoặc là ra hoa mới, thì cái cây lan này sẽ mất sức. Thì cây lan đó rất là yếu. Đấy, thì cái biện pháp này là mình sử dụng cái biện pháp là mình cắt hết cần hoa đi. Khi mình cắt cần hoa xong ấy, thì mình sẽ ngâm vào đây cho nó nằm ngập trong nước. Các bạn lưu ý cho mình ấy là khi ngâm vào trong dung dịch bột giặt hoặc là nước rửa chén thì các bạn ngâm cho mình 5 phút ở trong cái dung dịch này. Thì sau 5 phút thì mình sẽ xử lý một bước tiếp theo. Sau khi mình ngâm 5 phút rồi ấy, thì bắt đầu là mình công tác tiếp theo là mình sẽ xử lý. Thì mình sẽ rửa những cái lá ở trong cái dung dịch nước này, rửa sạch đi, nhấc lên nhấc xuống để cho nó hết cái bẩn ở trong, nó đọng ở trong cái lá này. Và còn những cái bẹ lá mà đã khô này thì mình sẽ bóc nó đi, mình sẽ loại bỏ hết. Mình phải loại bỏ những cái này ấy, bởi vì là những cái này ấy, sau này nó sẽ bị ngấm nước và nó sẽ úng. Nó úng thì nó sẽ dẫn đến cái trường hợp là nó bị nhiễm khuẩn, và nhiễm khuẩn thì nó sẽ gây thối ở những cái chỗ này. Đây là chính vì vậy mình phải loại bỏ sạch sẽ đi. Thì mình vừa bóc, mình vừa cho vào trong này mình rửa. Sau khi cây lan của mình đã khô thì bắt đầu là mình sẽ tiến hành mình trồng. Thì đầu tiên là mình sẽ chuẩn bị một chiếc chậu như này, và mình có buộc một dây thép ở giữa. Nhiệm vụ của cái dây thép này nó sẽ là cố định cho cây lan mình chắc chắn. Vỏ thông mình đã xử lý và dây buộc. Rêu rừng mình cũng đã xử lý. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình trồng. Đây là cách đầu tiên, cách thứ nhất các bạn nhé. Cách thứ nhất là mình sẽ trồng thẳng lên chậu. Thì khi mình trồng lên chậu ấy, thì mình sẽ cho một lớp rêu ở bên dưới. Khi lớp rêu này mình cho xuống đến đáy chậu,
thì mình sẽ để dày, khi lén xuống sẽ dày khoảng tầm 2 cm. Vỏ thông mình sẽ rải một lớp mỏng ở bên dưới. Tiếp theo mình sẽ sử dụng phân chì Nhật. Mình sẽ rải một lớp ở dưới. Nhiệm vụ của phân chì Nhật này khi mình rải trong lòng chậu, sau này nó sẽ tạo cho mình một cái tiểu khí hậu ở trong chính lòng chậu lan của mình. Đây, mình đã cho như này các bạn. Tiếp theo là mình sẽ cho vỏ thông lên. Các bạn lưu ý cho mình, cái chỗ này mình sẽ cho rêu vào. Vì cây lan của mình chưa có rễ nên là mình phải cho rêu vào đây để tạo cái chỗ độ ẩm để kích thích cho cây lan mình ra rễ. Khi cây lan mình đã ra rễ và xuống dưới mặt chậu thì mình sẽ loại bỏ cái rêu này ra. Rồi, như vậy là xong rồi các bạn ạ. Thì sau khi mình trồng như này ấy, thì mình chăm tưới bình thường. Khi mà cái cây lan mình bắt đầu ra rễ, rễ bám xuống dưới giá thể dưới chất trồng, thì lúc đó là mình sẽ sử dụng phân chì Nhật này. Mình sẽ rải xung quanh mặt chậu, rải đều trên mặt chậu và tránh cái bộ gốc và bộ rễ của cây lan ra là xong. Thì như vậy ấy, là mình đã làm xong một cái cách trồng thứ nhất. Và sau đây là mình sẽ sang cái cách trồng thứ hai. Cách làm này rất là đơn giản. Thì với cây lan mình đã xử lý xong thì mình sẽ quay ngược cây lan, cho cái phần lá vào trong cái cốc này. Sau đó mình đổ nước vào. Như này các bạn. Sau đó là úp cái cốc này lên. Như này các bạn. Thế nhưng mà các bạn ạ, mình sẽ không làm cái cách này. Cái cách này ấy, thứ nhất là thời gian bộ rễ ra rất là lâu. Và thứ hai là khi mình cho nước vào như này, nước các bạn quan sát này, lá nó nằm ở trong nước. Mà cái lá lan này ấy, khi mà bị ngâm nước lâu ấy thì nó sẽ dẫn đến tình trạng là nó thối lá, nó làm hỏng cái lá và làm thối cái lá của cái cây lan này. Nên chính vì vậy là mình không làm cách này. Cách này hiệu quả không cao và khả năng là làm mình hỏng cây rất là cao. Nên mình không làm như này các bạn nhé. Và sau đây là cách làm của mình. Mình sẽ cho một phần nước như này. Sau đó là mình sử dụng củ gừng. Mình sẽ cắt một ít gừng vào đây. Như này đây các bạn. Lắc đều lên cho gừng nó hòa tan một chút. Sau đó là mình đặt gốc cây lan này vào bên trong, cho ngập cả phần gốc này xuống dưới.
Sau đó là mình dùng cái cốc thứ hai, cái cốc mình đã đục lỗ, úp phần lá lan lại. Sau đó là mình dùng kẹp. Và bước tiếp theo, mình sử dụng một chiếc chậu màu đen này, xung quanh là kín hết, không có lỗ thoáng, và dưới đáy là có lỗ thoáng. Thì mình sẽ đặt cái cốc này vào trong này. Thì để cái phần mà gốc của cây lan này ở trong bóng tối, thì tất cả các rễ cây lan ấy, khi ở trong bóng tối thì bóng tối sẽ kích thích cho cái rễ lan phát triển rất là nhanh. Thì đây là cách làm của mình. Còn cái phần trên ấy, hơi nước ở bên dưới sẽ bốc lên và cái lá lan ở trên này sẽ hấp thụ được. Thì trong cái nước mà mình để ở bên dưới này nó có gừng. Thì khi mình để gừng ở trong nước này ấy, nó sẽ tiết ra cái chất tinh dầu gừng, và trong gừng này là nó có cái thành phần đân nó cao. Thì nó sẽ giúp cái cây lan mình hấp thụ được cái dinh dưỡng từ củ gừng, và sẽ làm cho cây lan mình nhanh phát triển bộ rễ mới. Thì sau khi mà cây lan đã có bộ rễ thì tiếp tục là mình tiến hành mình bỏ ra và mình trồng với thao tác giống như là cái phương pháp thứ nhất này các bạn ạ. Rồi thì hôm nay là mình đã hướng dẫn chia sẻ với các bạn là cách xử lý những cây lan hồ điệp khi mình mới mua về, và xử lý hồi phục cây lan theo hai phương pháp. Một phương pháp là cái cách trồng lên chậu ngay, giống như là cái cách một này. Thì cái cách thứ nhất này ấy, thì khi cây lan ấy mà hồi phục và ra rễ mới thì cây lan sẽ ra rễ và bám vào cái chất trồng luôn, thì cây lan của mình nó sẽ ổn định hơn. Còn cái phương pháp thứ hai này đấy thì nó sẽ giúp cho cây lan mình là kích thích ra cái bộ rễ mới thì rất là nhanh hơn là cái phương pháp một. Thế nhưng mà nó có cái nhược điểm ấy là khi mình trồng lên chậu, như cái trường hợp này thì nó sẽ bị ảnh hưởng một thời gian, bởi vì là khi mình trồng lên ấy thì cây lan nó có rễ rồi thì nó sẽ ảnh hưởng đôi chút đến cây lan, sẽ khiến cây lan là chậm lại một thời gian các bạn ạ. Rồi thì mình xin kết thúc video đây và hẹn gặp lại các bạn ở trong những video tiếp theo nhé.